22 giờ 30 ngày 16 tháng 1 trên sân vận động Prai Abdullah Al Faisal, binh đoàn rồng vàng U23 Việt Nam sẽ bước vào trận tứ kết U23 châu Á với màn chạm trán U23 các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Tinh thần của Việt Nam đang lên cao sau chiến tích lịch sử, toàn thắng cả 3 trận ở vòng bảng. Vị thế của U23 Việt Nam bây giờ đã khác. Bất kỳ đối thủ nào đều dè chừng khi phải đối đầu với U23 Việt Nam. Bên kia chiến tuyến, U23 UAE kết thúc vòng bảng với một chiến thắng, hòa 1 và thua 1. Đại diện đến từ Tây Á là đội bóng sở hữu nhiều cầu thủ nhập tịch nhất giải đấu. Họ đều có nền tảng thể lực rất tốt. Tuy nhiên, với trình độ và đẳng cấp đã thể hiện ở vòng bảng, U23 Việt Nam hoàn toàn có quyền tự tin sẽ hạ gục các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất để tiến vào bán kết. Chúng ta hãy đồng hành cùng binh đoàn rồng vàng U23 Việt Nam sẽ đánh bại U23 UAE để tiếp tục viết tiếp hành trình chinh phục vòng chung kết U23 châu Á.